hết, nhưng cuối cùng nó không kết luận được, nó không làm được cái việc đó, và tất cả mọi chuyện đều phải là mình cả thôi. Thì tóm lại là vẫn phải là mình, thậm chí là người đọc thì ở cái u này bình thường không cho di căn, nhưng nếu mình cài nó, mình đưa ra cái lệnh thế nào đấy thì nó sẽ đọc là như này, là cũng giống như các bạn là dịch Google ấy. Nó dịch không phải chuyên ngành, nó dịch linh tinh cả, thế chứ nó có ra cái gì đâu, mình vẫn phải chỉnh lại, nhưng mà nó dịch rất nhanh, mình phải chỉnh lại câu cú. Cái này tương tự như thế, có khi nó đọc cho mình di căn rất ghê gớm, nhưng mình đọc không có như vậy. Tóm lại là vẫn phải là mình, máy chỉ giúp đọc cái này làm ảo này thôi, nhưng tất cả vẫn là con người quyết định. Alors pour certaines choses, ça fera mieux que l'expert et tout le monde pourra l'utiliser. Ça c'est bien. Ça coûte pas cher après. Il suffit d'avoir le logiciel, le passer dedans, ça coûte rien. Và ông ấy nói rằng là vẫn những cái nhà chuyên gia vẫn là những người mà quyết định và rẻ hơn máy. Máy mua đắt phết nhưng cuối cùng trả được cái gì vẫn rẻ hơn nhiều. Alors ce type de cas, ça dépend si la machine en a vu ou pas. Voilà, oui. Parce qu'il en faut beaucoup pour qu'elle le reconnaisse. C'est comme la reconnaissance faciale, vous voyez. Ví dụ như trường hợp này nói là hôm nay là máy mua đấy, nhưng mà cái code chết rồi đó. Ce cas-là, c'est le fibrosolidaire. Est-ce que si on a vu des contingents de fusil fort, on parle directement tout de suite sur la fibrosolidaire? Disons, c'est une des hypothèses. Donc après, elle va chercher les autres signes. Elle va voir que ça peut être adipeux. Elle va voir que ça peut être myxoïde. Alors, c'est un cas difficile. L'intelligence artificielle ne va pas tout résoudre, je ne crois pas. Mais elle pourra faire une liste de possibilités les plus probables. Et donc après, c'est à vous de dire, je fais le marqueur. Oui, beaucoup de marquage, c'est à fin, c'est statique ou... Statis. Ouais. Oui. Alors, on ne sait pas, on en est au début encore, l'intelligence artificielle. C'est le tout début. Ça dépend comment ça va être fait, mais si c'est fait de manière intelligente, ça pourra aider énormément. Surtout pour ce type de cas. Như vậy là tôi hỏi là ông nghĩ một nhát đến ngay là u sơ đơn độc hay là gì? Một nhát đến ngay ông bảo không. Đầu tiên ông phải đưa ra các cái giả thuyết thế này, sau đó cũng phải làm một vài cái nhưng cuối cùng mới đi đến được. Chứ không phải cây đến được luôn. Thánh. Thế là thánh chẩn đoán. J'ai un collègue qui est rechercheur en biologie, Franck Tirol, qui est à Lyon et qui est bioinformaticien. Oui. Et il m'a dit qu'il pensait actuellement que la morphologie allait être plus puissante que les profils d'expression avec ça. Như vậy là ông ấy nói là ông ấy có một người bạn mà nó cũng làm được bệnh, tức là trên cái hình thái học HE nó đọc xong nó bảo thế này là đột biến gen này, đột biến gen kia là các thứ đâu 90% chính xác. Thế cái kinh tức là đấy trên cái bản HE đọc nó bảo cái này là bệnh này mà đột biến gen này thế này, sinh học phân tử làm đúng thế. Donc c'est vraiment le bon moment de faire de la pathologie. Đấy mà giải phẫu bệnh phải thế. Thế thì nó đọc nên và chính xác. Vous allez vous amuser comme des petits fous. Alors, après, il nous reste 2 cas. Oui, nốt 2 ca rồi về tắt đường của mẹ. Rồi đó. Alors celui-là, c'est un homme de 58 ans qui a une tumeur mammaire de 7 cm. Nam giới mà lại u 7 cm ở vùng vú. Hay là La fin, c'est les cas les plus difficiles. C'est difficile. Gynécomatrie. Bien limité. Rạch rơi rõ. Ok. Il y a une composante adipeuse. Có thành phần mỡ. Đúng không chứ? Mais pas que. Rất nhiều sơ tế bào phôi. Voilà. C'est la sœur. C'est des cas plus difficiles. C'est C'est difficile. la fin. Est-ce que quelqu'un a une idée? Une tumeur du sein chez un homme, bien limitée, une composante à cellules fusiformes, une composante adipeuse. Quên mất từ chuẩn. Il y a une tumeur qui donne ça. Gynecomatria nhớ.
Cái này không có đúng không? silicone. Ai có sáng kiến gì không? Ý kiến gì không? Silicone này, collagen này. Thì đầu tiên có hai thành phần cái đã, thành phần mỡ và thành phần thoi. Thầy bảo thầy cho xem thêm một chút. Voilà, on va changer. Allez, on change. On change. Hop. Allez, hop, faible grossissement. Parfait. Doucement. Un peu grossissement. Voilà. Maintenant doucement. Voilà les cellules. Rồi tại đây Il n'y a pas d'atypie, hein, c'est régulier. Nhân khá đều đấy chứ, nhân đều và không có ai muốn tự nhiên chia. nhiều sơn này kia chứ, nhiều collagen. Alors c'est marrant parce que le projecteur est pas mal, hein, il est bien le projecteur pour les lames virtuelles. Ouais. Mais pour les diapositives, pour les photos, c'était moins bien. Et Không il phải est là très cái bien máy pour chiếu này hôm nay là les chỉ lames hơi virtuelles. tốt đẹp đấy chứ cái slide của không đẹp đâu, nhưng mà trên này là rất đẹp. Này là hơi nhìn qua thì xấu nhưng mà lên này hôm nay là khá. Il est meilleur que celui que vous aviez en 2014. Vous Cái l'avez này changé? đúng rồi, tốt hơn là cái năm 2014 ở trên bộ môn Bây giờ đúng không? Người Vous l'avez cassé. nó phát xệ rất tê là Bố nhớ dài thế nhỉ? Bố lâu nhớ dài, đúng là bố dài, bố lâu nhớ dài. Vous voyez, vous avez des zones myxoïdes. Ça Ouais, ressemble un petit peu à la tumeur fibreuse solitaire. Đấy, hơi có vẻ là giống như cái u trước, hơi có vẻ là u sơ đơn đầu, nhưng mà ok? cái Hả? mạch Nhưng không phải. Ça ressemble un petit peu au lipome à cellules fusiformes. Đấy. Tourne autour de Vậy thì ça. có hai cái dấu, một là dấu cái trước, trường hợp trước u sơ đơn đầu. Thứ hai là Alors dấu qu'est-ce que vous allez faire comme marqueur? bây giờ là dấu nữa là u mỡ mà là có thành phần thoi. Bây giờ làm cái hormone gì xem sao? Bien sûr này. Alors on va aller voir les marqueurs que l'on a. Le cas numéro 15. nhưng mà cái này chị thấy không 15, on a le CD34. CD34 chữ trước kia là CD34 il est positif. dương tính. Alors, stade 6 il est négatif. Je vous dis. Stade 6 âm tính, bỏ được cái u sơ đơn đầu rồi. Alors, je vous montre un autre marqueur qui est positif, c'est la desmine. L'actine est également positive. Lactine hả? Actine et ça c'est desmine. Desmine. Desmine, mais l'actine aussi est positive. L'actine est L'actine diffusément dương tính. positive. Diffusément. Et la L'actine dương desmine tính est với totalement desmine. positive. Dương. Nhưng mà Desmine đấy hả? desmin, Vâng. lactine dương tính. CD34 dương. Sơ cơ. Và sơ cơ. Alors, je vous montre un autre marqueur. RB. Cái vừa nãy là em biết là dương cái gì? MB âm. Bách. Dương. Alors, Positif. difficile à interpréter. Hein. Voilà, les autres, parce que là, on a l'impression qu'il y en a de positif et il y en a de négatif. quoi. Il est partiellement perdu, allez. Chung Vous kiểu. voyez, il y a des positifs et des négatifs. Nhưng chung cả âm là dương nhưng mà Alors dương peut-être que les đúng. positifs, voilà, on voit bien, là c'est des vaisseaux, hein, les positifs. Vaisseau. C'est peut-être des vaisseaux. Uh-huh. En fait, c'est un myofibroblastome de type mammaire. Myofibroblastome de type Myofibroblastom. U sơ nguyên bào sơ cơ mammaire của tuyến vú. mammaire. Myofibroblastoma mammaire, Mammary myofibroblastoma. tức là u nguyên bào sơ cơ của tuyến vú. Nguyên bào sơ cơ của tuyến vú là C'est bénin, lành tính. c'est myofibroblastique. Mais il y a le CD34 et la desmine qui sont positifs. Et ça fait partie de la famille un peu des spindle cell lymphoma. Il y a l'angiofibrome cellulaire, le myofibroblastome de type mammaire, parce que ça peut être en dehors du sein, et le lipome à cellules fusiformes hyper RB, constamment. À, U nguyên bào cơ sơ của tuyến vú. Myofibroblastoma mammaire. mammary.
Gemeji. Mình cũng không biết. Biết ở bên phụ sản trung ương có không nhỉ? Không, phụ sản toàn là tử cung và cổ tử cung, không có vú. Có. Vú hầu như không. What? Oh, because it's in the breast Yeah. first. Breast in the man. 80% of cases are in men, and the desmin is positive. So desmin is rarely positive in spindle cell lipoma. Wow. Lactimusi. And this is the location and the desmin and also the aspect. It's not like a spindle cell lipoma. You have a mixture of spindle cell, but not with the aspect we have in the spindle cell lipoma. Because in the spindle cell lipoma, you have a group of spindle cell and mastocyte, and this ropey fiber. We don't have that. It's a small size, but it's not very important. It's a benign lesion. Ok. Cái này chưa nghe bao giờ. Chưa gặp bao giờ. Chịu. Robin vi băng đấy. Từ sợi vi băng đúng không? Robin. Sợi. Phải là sợi vi băng đấy. Sợi vi băng. Le Nói chung là dernier, nó là c'est có le plus vách difficile. sơ, Le vách plus vách difficile. sơ chia các Ca cuối cùng là còn khó hơn nữa. Typique mais rare. Mà thứ nhất là điển hình nhưng mà lại rất hiếm. C'est une femme de 45 ans qui a une tumeur profonde de la cuisse de 40 mm. Một nữ giờ bệnh nhân nữ 45 tuổi, u 4 cm ở vùng đùi mà sâu ở trong đùi, trong cơ sâu. U ở chỗ nào ạ? U vùng đùi ở sâu cái không nông. Alors, composante adipeuse, hein, puisque Thành ça, phần mỡ c'est có rồi. 45 tuổi. Sao thầy nhớ mỡ thế nhỉ? Thầy không có u cơ à? hôm nay là thành phần mỡ, vô thành phần mỡ. Cái này nhìn quen thế nhỉ? Cái này nhìn quen như nào? Marker à? Rhabdomyosarcoma. composante un peu chondroïde. Rhabdoid. Cái một chất nền là hơi giảm sút, Nhìn giống như Et là des cellules intermédiaires. Đấy, ở các tế bào thì là ở cái mức độ trung gian thôi. đúng không? Xem kém là Nó mỡ. có ưu toan nhé, tế bào nhân lớn nhé. Cái này có phải rhabdoid. Nhưng mà nếu mà phải tìm đến bên bằng khu vân Có thể thầy ơi, nhìn như thành phần của cơ Ça, c'est typique et la rhabdomyo. machine le reconnaîtra très facilement parce que c'est toujours comme ça. Khi chúng ta biết rồi thì rất là dễ, bởi vì là luôn luôn cái u này nó như thế. Rhabdomyo. Comment? Rhabdomyo. SK rhabdomyo. Non. Il y a une composante cartilagineuse, une composante adipeuse et une composante intermédiaire. Như vậy là có thành phần là trung, nó gọi là trung gian này, có thành phần là dạng sút này, Thầy có phải viêm cơ tăng sinh thì anh nhỉ? u cơ Cơ tăng sinh. gọi là Vous voyez là, ça fait quand même chondroïde, hein, on a l'impression que ces cellules sont dans des logettes. u nguyên là sụn đúng không Et nhỉ? puis on a des zones qui sont complètement adipeuses comme ça. Có mỡ bên này, mỡ này, chất nền sụn này. Et on a des cellules qui sont entre les deux. Cái này á? Cái gì đấy? C'est un lipochondroïde. Đấy, thấy chưa? À, Lipochondroid. C'était pris avant pour des chondrosarcomes ou des liposarcomes à cellules rondes. Mais c'est une lésion bénigne. Et là aussi, il y a une translocation Chondroid, récurrente. Donc on a un marqueur moléculaire. Chondroid. lipoma chondroid. On a un Nó cái marqueur tên này moléculaire này. comme ça. Alors il y a des marqueurs, il y a un marqueur qui est utile. Đây là cái chẩn đoán là u mỡ dạng sụn, lipochondroid.
Là cái tên nó mình không đặt được. Voilà, c'est la cycline DA qui est Cyclidea, ôi à. très fortement positive au niveau des noyaux des cellules. Cycline. Toujours. C'est Cycline. pas spécifique, hein, c'est Cycline positif DA. dans plein de choses, mais elle est toujours positive. Cycline fibrale. Suiveur béni. Cyclidea. Alors, Cyclidea. c'est pas que vous ne faites pas le diagnostic parce que vous n'en avez pas vu, mais c'est caractéristique. Vous avez des zones d'adiposite mature, des zones qui font chondroïdes, et vous avez des cellules intermédiaires entre les deux. Et il n'y a pas vraiment d'adypie nucléaire, il n'y a pas de mitose. Et vous faites la cycline DA, elle est très positive partout. C'est facile comme diagnostic. Il suffit de l'avoir vu une fois. Vấn đề là chúng ta chưa nhìn thấy nó bao giờ. Thì chúng ta nhìn thấy nó một lần rồi, lần sau sẽ không bao giờ cần phải làm hormone miễn dịch nữa. Và chúng ta có thể chẩn đoán được ngay lập tức. Ở đây nó có 3 thành phần. Phần thứ nhất là tên là mỡ biệt hóa. Phần thứ hai là chất nền làm sụn. Phần thứ ba là tế bào nằm ở trong đó, là tế bào ở cái dạng hơi trung gian, nó cũng chưa là biệt hóa hẳn, không có nhân bất thường, không có nhân chia, bảo tương nhân đỏ giống như là tế nó không gần như tế bào sụn nhưng nó không hẳn là như vậy. Cái hai thành phần ấy nó không trộn vào nhau. Cái thành phần mỡ với cái thành phần mà dạng sụn đấy nó không trộn vào nhau, nó nằm cạnh nhau. Nếu chúng ta nhìn thấy một lần thì không bao giờ chúng ta phải làm nhìn lần nữa. Và cái này là tính hoàn toàn không có vấn đề gì cả. Cái thể này đúng là mình cũng chưa gặp bao giờ, thành ra là nhưng bây giờ ông hy vọng là các bạn nhìn thấy nó một lần như này rồi là cho các bạn chuẩn đoán được ngay, không cần phải làm gì cả. Thế vậy bản chất của tế bào này là tế bào gì hả thầy? Cycline Cyclinเป็นหมดrồi. Vous aurez les lames, hein, vous pourrez les revoir tranquillement. D màu. Ông để lại cái này để cho mình xem một cách cẩn thận hơn, cứ từ từ thôi, không có vấn đề gì cả. Tại sao lại dương tính với cycline? Sao các bạn hỏi gì không? Ngày mai tiếp tục chứ? Ok. Ça va, pas trop fatigué? Rất fatigué. Voilà. Ben, pour moi, l'essentiel, c'est que vous ayez bien retenu comment on a les diagnostics de lipo et de liposarcome bien différents. Thế chị biết là C'est tại sao nó dương l'essentiel. tính ấy, ý của chị Et là bien thế. connaître Chứ còn chị có phải couleur là rằng nào đâu. qu'on reconnaît avec nos yeux. L'angiolipo, l'angiolipo, etc. Cái cycline mà tại sao Có hai cái điểm nhấn vào đây nhắc các bạn. Một là chúng ta phải chẩn đoán được u mỡ, đó là loại chỉ lành tính hay ác tính, và các cái thể của nó, đấy là điểm thứ nhất. Đấy, mỡ rất biệt hóa, thể là ác tính, điểm hình hay là nhầy, tế bào khoa vân vân. Thứ nhất. Thứ hai là cũng trong u mỡ đấy thì có những thành phần khác nữa, thì tôi thấy ví dụ như là angiolipo, chẳng hạn myelolipo vân vân, tất cả những thành phần khác nữa thì tôi thể biết trong đó có những thành phần phối hợp cùng với mỡ nhưng nó không phải là u mỡ, không phải là u mỡ. Như vậy các bạn có hai cái phần quan trọng là u mỡ lành tính, ác tính, và thành phần nữa là mỡ cộng với những thành phần khác. Thì ở đây không phải u mỡ nữa thì nó là cái khác. Đấy các bạn sẽ để lại cái này, chúng ta nếu có thì giờ chúng ta xem lại. Ok. Thế vậy, thầy hỏi lại em một câu thôi là cái cycline D1 này nó có vai trò gì trong cái u này? Đưa ra sẽ là những cái Les tumeurs adipeuses. Oui, c'est ça, c'est ça. Vous voulez en voir d'autres, des tumeurs adipeuses? C'est ça, mais le rôle, La cycline DA pour le diagnostic de l'hypochondroïde? Oui, C'est ça? le rôle. Le clone? Le rôle. Vai trò role. Le rôle de la cycline DA? Ça vient juste confirmer, mais c'est un diagnostic qui est morphologique avant tout. Mais ça vient confirmer, c'est toujours positif. Tức là luôn luôn thì là dương tính thôi, chỉ để khẳng định thôi, chứ còn thực chất thì không phải là để trên